giờ lên tàu để đi sang bên My Tho, Bến Tre. Ladies and gentlemen, please keep your hand inside the boat. Keep your hands inside the boat. Welcome to Jilicon, to Night Dragon River, Mekong River. Cửu Long. We have a life jacket on the rope. Anyone, if you want this, if you make them scare this thing right away. Yeah. And if in case I drop down, everyone will Run. jump to river. Yeah. They can try to Says- protect the height. Went to my finger. Bees in Vietnam smaller than in another country. You know why? Đây là đúng, tí đây là ong rùa. Ông rùa là nhỏ hơn nữa. Nhỏ hơn. Ông này là ông mật nhưng mà ông mật nội địa. Ông Ý hoặc là cái ông kia thì ông nước ngoài nó to hơn. Yeah. Người Việt thì nhỏ cho nên là ông cũng nhỏ theo. Nhỏ là nhỏ. Mình cũng nó to chứ. He explained it why be so smooth. Because the Vietnamese people smooth, so be smooth too. Okay, much better. Yeah. Even you see the holes here quite smooth as well compared to the West. I think it's funny. It's true. Look, bees everywhere. Look. Dạ. Cái này nó chỉ dưỡng, nó không màu. Cái này nó thiên nhiên, nó không có hóa chất. Trà mật ong. Em thử Nước này trồng, không? vâng. Cái này nó không màu nha. Cái này là để cho Chống nứt nẻ. oh, Chân nứt. Nước ăn tay chân với thương với thận thờ. Dặn nó lên cho cái son này. yeah. Don't bite me. Cái qua này 50 khảo sinh rồi. 50.000 khởi. Mua 5 được tặng 1. Còn cái đó là 200. Yeah. 5 lọ được tặng lọ. Hoặc là em lấy 3 lọ như thế này thì 500. Cái này bảo quản 2 năm vô tủ lạnh nè. 3 lọ 500. Have you tried the ginger jam? Is it ginger? Cái này giờ đây mua This is cái này ginger. về sử dụng làm quà. But they make it sweet. Quý là quý cái này nè. Yeah. They is ginger. They coating with sugar. Cái viên nhộng nó They boil with sugar water and then they let it dry. Yeah. những người lớn ginger isn't it? tuổi tốt ăn khỏe. They lotus seed. Nhưng mà nói That is dry banana. nhiều nha. Mỗi sáng mỗi ngày người lớn mình nửa muỗng cà phê, còn trẻ con em cho bé nó đồng tại vì nó nguyên chất nó bổ dinh dưỡng cao. I feel poor you. Look. Bảo quản 2 năm với lớp. For him, he's working so hard, and we just take honey from him. After massage, you feel the bone of the skin sticking. Do you use a lot of honey? 15-20 minutes after. Yeah, in UK, I use a lot of honey. Every time I got tea, I got honey in there. It's quite good and cheap back home. This one 8 years old only. Life python around 20 years old, but this one only 8 years old. Yeah, I think really big. Yeah, try. No. Wow, it's heavy. I've done it. Anh Dũng không sợ à? Không dám à? Anh Dũng ấy. To thế này. Hả? Không sợ.
Không, nó chưa ăn, chưa ăn. Mà ăn thì không ăn thì nó cũng không cắn đâu mà. Cái này thì đuôi thì... Này 10 kg không? Ong đốt, bị ong đốt đây. This is what we're gonna eat. Tomorrow, you open many small kite, very skinny teeth. Oh, Is he gonna bite it? yeah. Yeah. Is it gonna be broke or not? Oh my god, did you see the face? That is crocodile. Yeah, I see it here. Oh, that crocodile face. Nice skin. But that house local, they earn money. What can you do? Look at that backpack. Yeah. This one on back skin. This one has spine. Quả này quả chôm chôm. You open for me, darling. Thank you. Khi bóc ra như này. Coi dòng tăng nắng bước chân đi như thế sát không Đi một cái tour này khoảng tầm 370.000 đi từ đây. Mà ngồi chơi thì tiền thầu, tiền xe từ Sài Gòn vào đây cũng rất là tốt.